Chào mừng bạn quay trở lại với channel của Phạm Thành Viên. Ở trong video này thì tôi sẽ chia sẻ cho quý vị và các bạn 9 công thức để giúp cho chúng ta có một cuộc đời thịnh vượng hơn. Vâng, 9 công thức này áp dụng lặp đi lặp lại sẽ giúp cho chúng ta có những chuyển biến tích cực trong cuộc sống và nó sẽ dần giúp cho chúng ta đi sang một trang mới. Vâng, 9 công thức này là công thức gì thì chúng ta cùng theo dõi ngay sau đây để chúng ta có một cuộc sống mạnh khỏe hơn, hạnh phúc hơn và tư duy tích cực hơn, và lúc nào điều đặc biệt lúc nào chúng ta cũng tràn đầy năng lượng. Rất là tuyệt vời đúng không nào? Vâng, để có cuộc sống thịnh vượng thì chúng ta cần phải vẽ cho chúng ta một bản đồ để chúng ta đi theo nó, thiết kế ra và chúng ta thực hiện, rèn luyện theo nó hàng ngày để chúng ta có một cuộc sống tuyệt vời hơn. Điều đầu tiên là chúng ta cần phải có một bản mục tiêu của cuộc đời chúng ta. Vâng, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Như chúng ta được biết rằng nếu như chúng ta không có phương hướng, không có mục tiêu thì chúng ta sẽ không biết đi về đâu. Ví như là bạn đang lênh đênh ở một giữa biển khơi, bạn không có cái la bàn để bạn định hướng thì chúng ta sẽ phải đi về đâu thì bạn sẽ mất phương hướng, và lúc đấy bạn sẽ bị dòng đời đẩy bạn trôi dạt đi mọi nơi. Khi chúng ta có phương hướng, khi chúng ta có con số, chúng ta có mục tiêu, có mục đích thì chúng ta sẽ đi đến nó đạt được nhanh hơn rất là nhiều. Bạn hãy nhớ điều này, hãy nhớ được một câu này: chỉ khi cụ thể thì chúng ta mới làm được nó mà thôi, còn khi không cụ thể thì đồng nghĩa việc là cũng không thể. Khi chúng ta có một con số mà chúng ta cần phải hoàn thành và chúng ta kiểm tra nó hàng ngày và nó ám thị vào đầu chúng ta để chúng ta đi bằng cách nào đó, bằng phương pháp nào đó, bằng phương tiện nào đó đến đạt được nó bằng nhanh hơn. Mỗi một ngày đo lường lại một lần, mỗi ngày đo lường lại một lần để chúng ta nhìn thấy cái mục tiêu nó gần hơn với chỗ chúng ta. Nhớ nhá, mục tiêu phải có mục tiêu, phải có lý tưởng sống, phải có mục đích sống thì chúng ta sẽ nhanh đạt được những cái điều đó hơn. Cái điều số 2 mà chúng ta cần phải nhớ ở đây là gì? Là liên tục suy nghĩ, hành động tích cực, suy nghĩ tích cực và hành động tích cực và những cái ứng xử tích cực. Bởi vì khi chúng ta suy nghĩ tích cực, những cái hành động tích cực thì chúng ta sẽ thu hút về chúng ta những cái nguồn lực tích cực, và chính những nguồn lực này sẽ giúp cho chúng ta nhanh đạt được mục tiêu hơn. Đó. Và cái tiêu chí số 3, cái số 3 này là cũng là một trong những cái tiêu chí hết sức là quan trọng, những công thức hết sức quan trọng. Bạn mong muốn trở thành ai? Bạn mong muốn trở thành ai? Ở đây được gọi là định vị bản thân. Bạn mong muốn trở thành ai sau 5 năm nữa, 10 năm nữa, hoặc là kết thúc cái cuộc đời này bạn sẽ trở thành ai, thành con người như thế nào? Thì bạn sẽ phải xây dựng cho mình một cái mô hình để chúng ta hướng đến. Rất tuyệt vời đúng không ạ? Đó, thế vậy là mỗi một công thức ở đây chúng ta áp dụng lại trong cuộc sống, nó sẽ thay đổi dần từng bước sẽ thay đổi cuộc sống của chúng ta sang một trang mới. Cảm ơn bạn đang theo dõi video của Phạm Thành Viên. Cảm ơn bạn, hãy chia sẻ nó ngay để có thể giúp đỡ được ai đó ở ngoài kia. Phạm Thành Viên xin cảm ơn bạn. Và đến tiêu chí thứ tư, tiêu chí này nó sẽ bổ trợ cho 3 tiêu chí trước. Ở tiêu chí thứ tư này tôi muốn nhấn mạnh rằng để duy trì được tiêu chí 1, 2, 3 thì chúng ta phải liên tục duy trì cơ thể mình ở những cái trạng thái năng lượng đỉnh cao. Để duy trì được trạng thái năng lượng đỉnh cao thì cách đơn giản nhất đó là tác động vào trạng thái cơ thể thông qua tập luyện thể dục thể thao hàng ngày. Bạn hãy hình dung ra điều này, bạn không thể nào vừa cười mà vừa vỗ tay được đúng không ạ? Cho nên là khi chúng ta có trạng thái cơ thể năng lượng đỉnh cao thì chúng ta sẽ thu hút được những nguồn lực tuyệt vời đến với chúng ta hơn. Và đến tiêu chí số 5. Ở tiêu chí số 5 này tôi muốn chia sẻ với các bạn một điều rất hết sức là tuyệt vời. Đó là cái tiêu chí mà thiết lập những mối quan hệ tuyệt vời. Ở trong tiêu chí này tôi nhấn mạnh một điều là khi chúng ta thiết lập với những người mà có cái chuẩn mực sống cao hơn mình, có những cái điều kiện sống tốt đẹp hơn mình, có những cái tư duy tích cực hơn mình, có nhiều tài sản hơn mình, thì chúng ta sẽ có cái nguồn động lực. Các bạn nhớ được điều này. Và khi những người tuyệt vời đó sống ở xung quanh chúng ta thì chúng ta nhìn họ, mô phỏng họ là họ có một cái nguồn năng lượng sẽ truyền lại cho chúng ta, và họ vô hình thì họ sẽ hút chúng ta lên, kéo chúng ta lên. Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Cho nên là khi mà bạn chơi với 5 người giàu có thì bạn sẽ là người giàu có thứ 6. Hãy nhớ công thức tuyệt vời như vậy. Và có một cái câu nói rất là hay rằng là bạn là trung bình của những người bạn hay gặp. Đấy. Thế vậy là nếu như xung quanh bạn mà có những cái mối quan hệ tích cực thì bản thân bạn cũng sẽ tích cực lên, bản thân bạn cũng sẽ giàu có lên. Hãy nhớ điều đó, đó là tiêu chí số 5. Ở tiêu chí số 6, ở công thức số 6 là qua công thức này nó cũng sẽ kích hoạt cái năng lượng của chúng ta rất là mạnh. Cái hành trình để kiến tạo nên cuộc đời chúng ta mạnh khỏe, giàu có, hạnh phúc nó là cả một hành trình chứ không phải là một cái đích đến. Chính vì thế cho nên là trên cái hành trình đó chúng ta sẽ gặt hái được rất là nhiều các thành quả.
thì chúng ta sẽ phải ăn mừng ở cấp độ cao nhất với tất cả những cái thành quả mà chúng ta đạt được. Cho dù ví dụ như hôm nay chúng ta kiếm được một lượng tiền là thế này, chúng ta chốt được một đơn hàng như thế này, chúng ta có một cái đơn hàng có một cái deal đầu tư thành công như thế này, thì hãy ăn mừng nó ở cấp độ cao nhất. Yes! Đấy, năng lượng tràn đầy nó sẽ căng tràn cơ thể của chúng ta. Hãy nhớ điều đó như vậy, ăn mừng ở cấp độ cao nhất với mỗi thành quả chúng ta đạt được trong suốt các hành trình. Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Đó, cái cách ăn mừng như vậy sẽ tạo cho chúng ta có cái nguồn năng lượng, nguồn động lực, nó sẽ tuôn trào trong cơ thể chúng ta và chúng ta sẽ có cảm hứng để chúng ta làm được nhiều việc hơn. Ở đây và cái công thức số 7 đó là luôn biết ơn với tất cả những gì bạn đang có và luôn biết ơn với tất cả những gì đang đến với cuộc đời bạn. Cho dù những cái điều đang đến với cuộc đời bạn nó là tích cực hay là chưa tích cực, hãy biết ơn. Hãy gửi năng lượng, hãy gửi tình yêu thương, hãy gửi lòng biết ơn đến với nó. Nếu như cái điều mà diễn ra trong cuộc đời bạn là tích cực thì khi bạn gửi cái lòng biết ơn đến thì cái năng lượng nó sẽ được kích hoạt lên. Còn nếu những cái điều mà nó chưa tích cực xảy ra với cuộc đời của bạn thì nó sẽ dạy cho chúng ta một bài học, giúp cho chúng ta một bài học, giúp cho chúng ta trưởng thành hơn, nghị lực hơn, vươn lên mạnh mẽ hơn. Và khi chúng ta bày tỏ cái lòng biết ơn thì cái nguồn năng lượng trong mỗi chúng ta lại được kích hoạt thêm một lần nữa. Và cái nguồn năng lượng này là một nguồn năng lượng vô tận anh chị ạ, vô tận. Và hãy nhìn ở góc nhìn mọi thứ ở góc nhìn tích cực để chúng ta đón nhận được những nguồn năng lượng tích cực. Đó là cái công thức thứ 7. Ở công thức thứ 8, sau khi chúng ta đã thấm nhuần từ công thức thứ 1 cho đến công thức thứ 7 thì ở công thức thứ 8 này tôi muốn nhấn mạnh với anh chị rằng để đạt được mọi thứ thì chúng ta cần phải làm, chúng ta cần phải hành động. Và hành động liên tục hàng ngày. Mỗi ngày chỉ cần tiến hơn ngày hôm trước 1% thôi. Mỗi một ngày chỉ cần đi lên 1% thôi là cuộc đời của chúng ta đã nở hoa kết trái rất là nhiều rồi. Chính vì thế cho nên là chúng ta cần phải làm lặp đi lặp lại để biến tất cả những cái hiểu biết của chúng ta trở thành kỹ năng của chúng ta, trở thành một thói quen của chúng ta. Thì lúc đó chúng ta sẽ biến những cái điều mong muốn của chúng ta, những cái kế hoạch của chúng ta nó sẽ nhanh trở thành hiện thực hơn. Điều số 9 là giúp cho chúng ta nhìn nhận lại cái năng lực mạnh mẽ nhất của mình, đó là tập trung vào những cái công việc và những cái việc mà bạn đang làm tốt nhất. Tập trung vào nó và liên tục học tập và rèn luyện những kiến thức và kỹ năng mới để cho chúng ta hình thành những cái kỹ năng mới và nó lại mở rộng cái vùng thoải mái của chúng ta ra để lại sở hữu thêm các cái vùng năng lực mới. Hãy nhớ điều này. Đầu tiên, hãy tập trung vào những cái thứ mà chúng ta đang làm mạnh nhất, tốt nhất. Hãy làm cho nó tốt hơn đi, tuyệt vời hơn đi. Và hàng ngày chúng ta mỗi một ngày sẽ dành ra một khoảng thời gian để học tập những kiến thức mới, những kỹ năng mới để giúp cho chúng ta hình thành nên những cái nhận thức mới để mở rộng vùng thoải mái của chúng ta, mở rộng cái vùng hiểu biết của chúng ta ra thì cuộc đời của chúng ta sẽ ngày một thịnh vượng hơn. Trên đây là 9 cái điều mà tôi chia sẻ. Cũng mong muốn rằng những cái hiểu biết, những cái trải nghiệm của tôi sẽ giúp ích được cho ai đó, giúp ích được bạn đang xem video này để cho chúng ta sớm có một cuộc đời thịnh vượng hơn, sớm có một cuộc đời mà như chúng ta mong ước. Phạm Thành Viên xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video chia sẻ tiếp theo. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe những cái chia sẻ từ Phạm Thành Viên. Hãy bấm nút phía dưới, bấm ngay vào nút phía dưới đăng ký kênh của Phạm Thành Viên. Sau đó bấm vào nút hình quả chuông. Vâng, bấm vào nút hình quả chuông để nhận được những cái video mới nhất. Phạm Thành Viên xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.